Hello, xin anh em. Chào mừng anh em đến với gà FC Mobile và tất nhiên rồi, mình là Gà đây. Hôm nay thì chúng ta sẽ cùng điểm qua một vài thông tin dây dưa liên quan đến cái phần ngôi sao sân cỏ, một cái phần sự kiện mà cũng mới ra mắt vào hôm qua. Và ngoài ra thì chúng ta sẽ cùng điểm qua cái thông tin về các cầu thủ icon mới sẽ xuất hiện vào tuần tiếp theo trong cái phần sự kiện là biểu tượng biên niên sử. Và ngoài ra thì chúng ta sẽ cùng điểm qua một vài thông tin, một vài cập nhật mà mình cũng đã trải nghiệm được trong cái phiên bản FC Mobile 25, cái phiên bản beta. Vậy thì tất cả những cái thông tin đấy là gì thì anh em hãy bắt đầu video này cùng Gà nhé. Và trước khi bắt đầu video này, anh em ủng hộ Gà bằng cách chỉ cho Gà một like, một đăng ký kênh. Và anh em nào có nhu cầu nạp Star Pass hoặc là FC Point thì có thể liên hệ Gà để được hỗ trợ đậm nhé. Ok, chúng ta cùng bắt đầu thôi. Ok, và đầu tiên thì chúng ta sẽ cùng điểm lại một vài thông tin về cái phần sự kiện là ngôi sao hoài cổ. Cái phần sự kiện này thì hôm qua mình cũng có nhầm một chút. Tuy nhiên là hy vọng rằng nó sẽ không ảnh hưởng đến lộ trình cũng như là không ảnh hưởng đến cái chiến lược của anh em. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cùng điểm qua về cái chap chính nhá. Trong cái chap chính này chúng ta sẽ có một cái phần ở trên cái phần giới thiệu này, có cái ô cuối cùng này, để chính là cái phần liên quan đến trận đấu hàng ngày. Cái phần này thì ngoài việc là mỗi ngày sau khi anh em hoàn thành, anh em nhận được thêm là vé ngôi sao hoài cổ và nhận được thêm là 10.000 điểm xu, chúng ta còn nhận được thêm một cái phần quà bí ẩn ở trong cái phần dấu hỏi chấm này. Cái phần quà bí ẩn này thì thực ra thì cũng gọi là vậy thôi, chứ cái ông Sabrit thì cũng đã lộ ra tất cả những cái phần quà anh em có thể nhận được ngẫu nhiên trong cái phần này. Chúng ta có tổng cộng là 53 phần quà. Chúng ta có cái phần là Daily Match Suffer Reward, có tổng cộng là 53 cái phần quà. Thì cái ông Madrista này cũng đã mô hình hóa những cái phần quà này để anh em có thể nhìn được. Anh em thấy là chúng ta sẽ có những cái phần quà liên quan đến cái biểu tượng này, có phần quà liên quan đến cái sân vận động. Ngoài ra thì có phần quà liên quan đến những cái emotion. Chúng ta có kit, cái phần này thì tùy anh em thôi. Anh em có thể lựa chọn ngẫu nhiên, tức là sau mỗi lần mà đá được chúng ta sẽ nhận được một trong các phần quà ngẫu nhiên liên quan đến những cái phần này. Và ngoài ra thì nếu như mà anh em không thích những cái phần quà đó thì em cũng có thể dùng là 20 cái điểm ticket, cái điểm vé ngôi sao để có thể đổi sang cái phần quà khác. Thì trong số những cái phần quà này mình thấy có cái logo thì cũng gọi là tạm được. Tuy nhiên cái mà mình thích nhất có lẽ là cái hình sân vận động. Nhưng cái sân vận động này anh em có thể lựa chọn ngẫu nhiên, lựa chọn được những cái sân vận động mình ưng ý. Ngoài ra thì có thêm những cái mẫu áo, những cái kit này thì em cũng có thể lựa chọn. Nói chung là đây là một cái phần phụ thôi. Tuy nhiên thì cũng là một cái phần mà anh em có thể để ý trong cái phần là trận đấu hàng ngày này. Sau khi mà đá xong ngoài việc nhận được là 20 vé ngôi sao, chúng ta còn nhận được thêm một trong các phần quà ở đây. Nếu như mà anh em không thích, em có thể đổi sang phần quà khác. Tiếp theo thì trong cái phần là A-Cap hoài cổ, cái phần này thì hôm qua mình cũng có dặn anh em là mỗi ngày vào game chúng ta sẽ nhận được thêm là một cái điểm là token. Thì trong cái phần này thì hôm qua mình cũng có báo anh em là anh em chờ xem sau khi kết thúc sang ngày tiếp theo chúng ta có nhận được thêm là cái trận đấu nữa hay không. Thì trong cái phần này thì mình cũng đã thử hẳn 2 ạc, một ạc thì mình cũng đã chơi hết, sau đấy là hôm sau thì sẽ không chơi lại được nữa. Tuy nhiên thì cái ạc chính này của mình thì mình cũng đã giả vờ chơi thua cái trận cuối cùng này để có thể là chơi lại từ đầu. Tuy nhiên thì sau khi chơi lại từ đầu chúng ta chỉ đi được những cái phần này thôi, tức là chúng ta chỉ đi được cái phần hàng ngang này thôi, còn cái phần liên quan đến những cái phần rẽ nhánh như là cái trận head to head này chúng ta lại không chơi lại được nữa. Do đó thì thôi mình nghĩ anh em cứ chơi hết một mạch đi, tại vì là chơi lại thì được thêm là 1.000 cái điểm xu này nó cũng không để làm gì cả. Và tại cái phần này thì sang tuần tiếp theo nhé, chúng ta phải chờ sang tuần tiếp theo chúng ta mới chơi được tiếp, tại vì là mỗi cấp này, mỗi cái level này chúng ta sẽ chơi trong một tuần. Và anh em có thể là cái này một ngày chúng ta đã chơi hết rồi và chúng ta chờ sang tuần tiếp theo để chơi sang cái cấp thứ hai. Do đó thì những cái điểm liên quan đến cái điểm vé ngôi sao hoài cổ này chúng ta cũng nhận được khá là ít. Nhưng mà thôi, anh em cứ để ý là chúng ta cứ chơi hết đi, chơi hết một mạch là xong, không cần phải chờ hay là không cần phải giả vờ thua gì cả, tại vì nó cũng không khác gì nhau. Tiếp theo là trong cái phần là phần thưởng hoài cổ này, hôm qua mình có nhầm cái phần này, để chính là để nhận được cái phần thưởng siêu cấp ở chỗ này là các cầu thủ từ 98 đến 100. Cái phần này nếu như mà may mắn nhận được con hàng 100 thì phải nói là quá ok. Tuy nhiên nếu như mà đen thì nhận được cầu thủ 98 cũng gọi là ổn. Và cái điều kiện để có thể nhận được cái gói cầu thủ này thì mỗi tuần, tức là chúng ta có 4 tuần, thì mỗi tuần anh em chỉ cần mở 2 cái thẻ đầu tiên thôi. Chúng ta có 2 cái phần thưởng cao cấp ở bên trên này. Tức là em sẽ mở cái gói từ 97 đến 100 và gói thứ hai là gói là 91 là con hàng Marciano. Còn những cái phần thưởng bên dưới này nó sẽ không ảnh hưởng đến cái việc đếm này nhá. Tức là một tuần anh em sẽ mở 2 gói trên cùng và chúng ta có tổng cộng là 4 tuần thì anh em sẽ đủ là mở được 8 cái gói. Anh em sẽ nhận được gói cầu thủ là từ 98 đến 100. Do đó thì nếu như mà anh em có những cái điểm vé thì anh em chỉ cần mở 2 gói này thôi, còn những gói bên dưới này thích thì em mở. Còn nếu không thì anh em cũng có thể dùng những cái điểm vé này đi mở trong cái phần máy đổi thưởng này. Tuy nhiên thì theo nhiều chia sẻ của rất nhiều anh em thì cái phần mà mở 10 gói này nó cũng khá là lỏ, kiểu như là nó không quá ngon. Thì trong cái phần đổi thưởng này anh em có thể mở từng phát một, chúng ta dùng 200 điểm để mở. Trong cái phần này có một cái điểm mà cũng
đáng lưu ý một chút thôi, đó chính là mỗi ngày chúng ta sẽ có những cái phần là gia tăng cơ hội, thì có thể cái phần này sẽ là Marciano, hoặc là hôm qua chúng ta có là 5 triệu coin, hoặc là ngày mai chúng ta có cái phần là gia tăng cơ hội sẽ nhận được cầu thủ từ 97 đến 100. Tuy nhiên thì mình không chắc là em nhận được cầu thủ nào ngon hay không, còn mình nghĩ là đa số là ra những cầu thủ từ 85 đến 92 thôi anh em ạ. Ok, và mình thì sẽ thử dùng 200 điểm này để mở luôn, xem là liệu có nhận được cái phần thưởng nào ok không. Thực ra 200 điểm hay là dùng mở luôn 10 gói thì nó cũng không khác quá nhiều đâu anh em ạ. Ok, được 20.000 xu, nói chung là cũng hơi phèn. Do đó thì trong cái phần này anh em ưu tiên là chúng ta sẽ mở 2 cái gói này trước, sau đấy là những cái điểm thừa thì anh em hãy mở trong cái phần máy đổi thưởng anh em nhé. Ok, và tiếp theo thì chúng ta sẽ cùng đến với cái thông tin về cái phần sự kiện chính là biểu tượng pin nguyên sử. Cái phần sự kiện này thì trước đây anh em cũng đã hỏi mình rất nhiều là những cái phần cầu thủ trong cái phần sự kiện này khi nào sẽ ra mắt. Thì hôm qua thì trên Twitter của ông Sabrit cũng đã lộ ra thông tin, ông này cũng đã cung cấp thông tin về 3 cầu thủ icon tiếp theo sẽ xuất hiện trong cái phần sự kiện là biểu tượng pin nguyên sử này. Đầu tiên thì theo ông này nói là chúng ta sẽ có 3 cầu thủ là con hàng Raul, một cầu thủ Raul, một cầu thủ đá vị trí ST này. Tiếp theo là cầu thủ Roberto Carlos, một thẻ cầu thủ đá vị trí là LB, và cuối cùng sẽ là cầu thủ Peter Cech, một thẻ cầu thủ đá vị trí là GK. Tuy nhiên thì thời điểm mà ra mắt 3 thẻ cầu thủ này thì vào ngày mùng 5 tháng 9 chúng ta sẽ có 2 thẻ cầu thủ, chính là thẻ cầu thủ của Raul cũng như là thẻ cầu thủ của Peter Cech. Còn thời điểm ra mắt của con hàng Carlos thì sẽ ra sau một chút anh em nhé. Và ngoài ra thì chúng ta sẽ có thêm 3 cái sách phần thưởng, tức là sách để nhận được các phần thưởng mới ở trong cái biểu tượng biên niên sử này. Và ngoài ra thì chúng ta cũng sẽ có thêm một cái chuỗi ghi bàn mới để em có thể nạp nếu như mà anh em muốn săn đón cái gói này. Thì cái ông là EA FC Mobile Universal cũng đã design ra 3 cái card dựa trên những cái thông tin của ông Sabrit. Thực ra thì 3 cái này cũng chỉ là dự đoán thôi. Đầu tiên con hàng Peter Cech thì có khả năng sẽ là có OBR là 99. Tiếp theo con hàng Carlos thì mình nghĩ là nếu như mà được 100 thì tốt, còn nếu không thì chắc là cũng chỉ được 99 thôi, tại vì là đa số các thẻ cầu thủ trong cái phần sự kiện là biểu tượng biên niên sử này nó cũng không quá euro, không quá cao. Và ngoài ra con hàng Raul cũng là một thẻ mới trong cái phần sự kiện Regio Star, thì chúng ta sẽ có thêm một thẻ nữa trong cái phần sự kiện biên niên sử biểu tượng. Nói chung là những cái phần này cũng là một cái phần mà anh em có thể săn đón và em có thể cày cuốc trong cái phần sự kiện này, tại vì là trong cái phần biểu tượng biên niên sử này chúng ta cũng nhận được khá là nhiều những cái điểm liên quan đến cái điểm token phổ thông. Và anh em đều biết là hiện nay cái điểm token phổ thông cũng là một trong những cái điểm mà cực kỳ quan trọng để chúng ta có thể đổi sang những cái điểm khác, những cái phần sự kiện khác. Và ngoài ra thì em cũng có thể đổi những cái phần thưởng trong cái phần store thông qua cái điểm token phổ thông. Và cái theo ông Sabrit thì chúng ta có cái phần này, chúng ta có cái phần là sách hướng dẫn này thì vào ngày mùng 5 tháng 9 tới, khi mà chúng ta ra 2 cái chat tiếp theo là của con hàng Raul và con Peter Cech, thì chúng ta sẽ có thêm những cái phần thưởng mới để em có thể cày cuốc và nhận được những cái phần thưởng trong cái phần là sách hướng dẫn này anh em nhé. Ok, và tiếp theo thì chúng ta sẽ cùng điểm qua một vài thông tin mới mà mình cũng đã trải nghiệm được trong cái phiên bản là FC Mobile 25, cái phiên bản beta để em có thể tham khảo. Hôm qua thì mình cũng đã có một video hướng dẫn cho em cách tải rồi. Tuy nhiên thì cái video đấy thì nhiều anh em vẫn chưa tải được, và thực ra thì mình nghĩ là cũng không cần phải tải đâu, tại vì là nó cũng không có quá nhiều điểm khác biệt so với cái phiên bản hiện tại. Tuy nhiên thì thực sự anh em nào vẫn muốn tải thì mình đã có thêm một cái thông tin mới liên quan đến việc là cũng đã có người up được cái file APK liên quan đến cái phiên bản FC Mobile 25 này để em có thể tải về. Chúng ta không cần phải tạo Gmail mới, chúng ta cũng không cần phải làm nhiều thứ, mà anh em chỉ cần tải cái phiên bản APK này cài vào máy của anh em là được. Và với cái việc là chúng ta tải qua cái phiên bản APK này thì anh em sẽ phải làm theo 3 bước. Bước đầu tiên là anh em vẫn cần phải là tạo cái chuyển vùng sang một trong các quốc gia như là Canada này, sang Malaysia hoặc là sang Singapore. Và tiếp theo thì anh em sẽ vào cái link này để có thể tải được cái file APK. Và cuối cùng thì anh em vào game thôi. Nói chung là cái link này thì mình sẽ để dưới cái phần mô tả cũng như là phần comment để em có thể tải về nếu như anh em thực sự muốn chơi cái phiên bản này. Nhưng mà mình nghĩ là thôi, nó cũng không có quá nhiều điểm đáng nổi bật. Và chúng ta sẽ cùng điểm qua một vài thông tin dây dưa về cái phần này. Và cái tính năng mà mình thấy là hay nhất trong cái bản beta này đấy chính là anh em có thể đổi được tên ạc. Cái phần này thì mình không chắc là sau khi mà vào cái phiên bản chính thức ấy, chúng ta có đổi được hay không. Tuy nhiên thì trong cái phiên bản beta này anh em hoàn toàn có thể đổi được tên ạc thông qua việc là anh em bấm vào đây. Và tại đây thì anh em sẽ nhập vào một cái tên mới và anh em sẽ dùng là tầm khoảng một cái điểm coin để mở. Tuy nhiên thì mình nghĩ là nếu như mà có thực sự ấy, thì cái phần đổi điểm này sẽ phải mất khá là nhiều điểm, chứ còn nếu một cái điểm xu thì nó cũng đơn giản. Và phần thứ hai mà mình thấy là cũng cải thiện và cũng hỗ trợ tốt cho anh em chơi đấy chính là trong quá trình mà anh em vào đây chúng ta có cái thẻ MHP đây. Thẻ này là một thẻ mà đã sang áo của Real.
Trong cái phần này khi mà anh em bấm cái phần huấn luyện này thì hiện nay ấy, trong cái phiên bản chúng ta đang chơi, chúng ta lẫn lộn giữa các cầu thủ bán được, cầu thủ đa nháp và cầu thủ không bán được. Thì trong cái phần này chúng ta cũng có thêm một vài cái option như là vào cái phần này tức là cầu thủ cũng đã training này, hoặc là vào cái phần này thì chúng ta chỉ lọc ra các cầu thủ là các thẻ không bán được để em có thể làm phôi làm phút. Nói chung là cái phần này cũng là một cái phần mà để tiện hơn thôi. Còn nếu như mà không có thì chúng ta vẫn có thể chơi bình thường. Và ngoài ra thì ở trong cái phiên bản này cũng đã có thêm một cái giọng bình luận mới, đấy chính là giọng bình luận của nữ anh em ạ. As the replay shows, the goalkeeper does everything he can. He's a bit unfortunate it goes in, but question marks have to be asked of his defense. They could have certainly helped him out. Tuy nhiên thì nói thật với anh em là trong quá trình chơi thì mình cũng ít khi bật cái bình luận lên, tại vì là nó cũng hơi đau đầu và với cả là máy của mình yếu nên là mình cũng không bật bình luận nhiều. Và trong những cái tính năng này anh em thích tính năng nào nhất và anh em đã trải nghiệm được cái phiên bản này hay chưa thì cùng chia sẻในphần comment nhé. Ok, và trên đây là một vài thông tin về FC Mobile ngày hôm nay. Cụ thể thì chúng ta cũng có một vài điểm đáng lưu ý trong cái phần sự kiện là ngôi sao hoài cổ. Cái phần này thì hôm qua mình có sai sót một chút, do đó thì anh em để ý trong cái video này để chúng ta có thể nắm kỹ hơn về cái phần sự kiện này. Và ngoài ra thì sang tới tiếp theo chúng ta sẽ có thêm 3 con hàng icon mới ở trong cái phần sự kiện là biểu tượng pin điện sử. Chúng ta có Raul này, có Peter Cech và có Carlos. Và ngoài ra thì cũng điểm qua một vài thông tin về cái phiên bản là FC Mobile 25, cái phiên bản beta. Tuy nhiên thì cái bản đấy thì thôi mình nghĩ là anh em cũng không phải trải nghiệm đâu, tại vì nó không khác nhiều so với cái phiên bản hiện tại. Và tất nhiên là sau video này mình sẽ ra thêm các video khác nữa về FC Mobile. Do đó thì em đừng quên để lại cho Gà một like và đăng ký nhé. Cảm ơn em. See you soon. Yeah.